Công đoạn xả sợi bún nè cả nhà. Khâu làm rất là kỹ. Như vậy ăn bún sẽ không có bị chua. Mọi người quay đi quay xe. Xin chào cả nhà, Gia Phú và mẹ rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở địa chỉ là 402 404 Điện Biên Phủ, quận 10. Ngày hôm nay chúng ta sẽ thưởng thức đó là món bún quậy kiến xay. Nếu ai đã từng đi ra Phú Quốc chắc sẽ biết về thương hiệu này. Thì thương hiệu này đã tồn tại hơn 20 năm rồi. Rất là, nói chung là nó cũng có một câu chuyện rất là thú vị. Một lát nữa chúng ta vừa vào trong chúng ta sẽ chia sẻ. Nhưng mà khởi nguồn của món này là từ món bún tôm Bình Định đã được người dân Phú Quốc đem về biến tấu lại. Mà riêng là cái bún quậy kiến xay này là ngay từ lúc làm ở về là đa dạng về những cái nguyên liệu. Thôi thì bây giờ chúng ta vào trong tìm hiểu nha. Cả nhà đừng quên like, share cũng như đổ nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Giờ giấc mình có sẵn đây luôn. Chung quán này có những câu chuyện rất là thú vị muốn chia sẻ cả nhà. Thì nói chung là phải đi vào cái giờ này thì mới quay được, tại vì khách giờ này cũng là khá đông. Một lát hồi là sẽ đông hơn nữa. Thì cả nhà cũng thấy thì không gian rất là mở và thoáng mát, rất là những bàn ghế nhìn thấy rất là mộc đơn giản nhưng mà nó vẫn có cái vẻ rất là sang trọng. Thì chia sẻ luôn cả nhà, thì tại vì sao có kiến xay là vì nói chung là thương hiệu này là có hơn 20 năm rồi. Thì do cái cô chú khi mà bán đến một cái được gần khoảng tới năm 2015 á, thì nhiều thương hiệu nó ra, thì họ đã cho những người con của họ đi học về kiến trúc xây dựng. Thì kiến xây ở đây có nghĩa là kiến là kiến trúc, xây là xây dựng. Thì tất cả những cái thiết kế ở đây đều là do con của cô chú đi học và tự thiết kế, tự lên ý tưởng xây dựng ra luôn. Rồi. Ok, tới lượt chúng ta rồi. Thì bây giờ đây là quầy order. Chúng bây giờ sẽ order. Thì ở trên đây sẽ có nói chung là 3 mức giá cơ bản nha cả nhà. Nhưng mà nếu ai muốn ăn nhiều hơn chúng ta có thể order mức giá đó. Chắc là em cho anh order cái tô 60 đi, tô truyền thống. 2 truyền thống cho anh ha. 1 truyền thống chứ thôi, 1 truyền thống thôi. Anh uống gì không anh? Lấy anh nước mía đi. Món này ngon nha. Thì ngoài bún tươi thì ở đây cũng sẽ có mì tôm để cho cả nhà có thể thay đổi. Nếu mà ai mà từ đến đây lần đầu thì mình nghĩ là các bạn sẽ ăn nên tô truyền thống nha. Đó cũng là cái khuyên của quán luôn. Cứ tìm hiểu, tại vì thêm bò thì nước nó sẽ ngọt và bổ dưỡng hơn. Nhưng mà mình ăn tô truyền thống đi để mình cảm nhận. Rồi, thì sau khi order thì chúng ta sẽ nhận được một cái bảng thiết bị rung, giống như là chúng ta đi uống cà phê vậy đó. Thì đây cũng là
đây là cũng là một truyền thống của quán luôn. Quán rất là thú vị. Một lát nữa chúng ta sẽ giải thích hơn về cái vấn đề này. Đây là những tô ăn đang đợi bún ra. Bún là sợi bún được làm từ bột gạo, làm tươi ngay tại chỗ luôn ở trong đó cả nhà. Một lát nữa Phú sẽ canh và Phú nhờ quán hỗ trợ quay cái cảnh đó cho chia sẻ cả nhà. Đây, tô này là có 3 loại nguyên liệu nè. Tô này là tô 60 truyền thống, không có bò. Để rõ hương vị thì mình sẽ chỉ với đây cho cả nhà xem nè. Đây, đầu tiên đó là chả tôm đó cả nhà, đặc sản đặc trưng của quán. Đây là chả cá, mực, bò thì ở bên kia, bò là bò tươi ở bên kia kìa. Quay luôn cho cả nhà xem. Đây. Đó. Cho em xin cái sớt gió. Đó. Nóng hổi. Phú đứng ở ngoài, mình không vô đâu. Đấy, những sợi bún từ bột gạo tươi được làm ngay tại chỗ luôn đó cả nhà. Rồi tôi muốn đứng chậm ghê. Thử rang nha, thử ghê. Wow. Ồ, tôi đã chen vô được. Đây, thì nói chung là cái thành phần nước lèo trong tô bún là cũng từ nước luộc bún này và cái nước mực. Rồi, thêm công đoạn để làm ra một tô bún nha cả nhà. Đúng rồi, sẽ quậy để cho đồ ăn nó chín. Điều lưu ý cả nhà là tô bún này phải ăn nóng mới ngon. Cho nên khi mà thành phẩm vừa ra là cả nhà phải ăn thưởng thức trong lúc nóng nha. Rồi, kho bóc nhìn hấp dẫn quá. Rồi. Tráng bún. Vậy cho nó nguội bún bớt đúng không? Cho nó săn còn bún ra. Săn còn bún rồi. Nó săn còn bún lại. Cái mình qua mình xả nó mới gãy. Dài. Là công đoạn xả sợi bún rồi cả nhà. Cái khâu làm rất là kỹ. Như vậy ăn cái bún sẽ không có bị chua. Rồi. Sau khi xả bún là đem ra đây lại họ trụng bún nóng thêm một lần nữa. Cho mọi người coi cận cảnh bỏ vô tô đó. Đây nè. Đó. Từng bước rất là kỹ để là cái sợi bún nó giữ được cái độ ngon. Cái tô thêm bò nha. Rồi bỏ đi đây. Rồi thì vô đây cả nhà sẽ thấy được nguyên một cái bản lịch sử nguồn gốc của bún quậy Kiến Xây. Đó, hồi đầu cũng có nói là bún tôm từ Bình Định và duy nhất tồn tại là Kiến Xây là có đa dạng nguyên liệu nhất, thay đổi hương vị. Rồi, bún quậy do ai đặt là do người dân truyền miệng nhau do cái thao tác để bún quậy là từ năm 2005 tới 2007. 20 năm kinh doanh là truyền miệng, nhưng mà khi mà có rất là nhiều cửa hàng ra thì họ đã cho con cái họ đi học kiến trúc và học xây dựng, cho nên là có cái tên Kiến Xây. Đây, cả nhà cứ xem.
Về cái giá thì nãy cả nhà cũng có thể thấy thì cái giá nó cũng không khác mấy là so với những cái tiệm bún nước mà cả nhà từng biết. Thì đây cũng là một cách là quán Kiến Xây cũng có nói về cái thương hiệu của mình. Chất và lượng cùng quyết định giá cả. Bạn nhận ít chưa chắc người trao giữ nhiều. Đó, đây là nơi khác là, còn đây là của Kiến Xây. Tức là sau khi hải sản làm ra thì làm sạch bỏ vỏ xương thì chúng ta sẽ nhận được là cái chất lượng còn lại. Ở đây có hai hình thức tự phục vụ, đó là chúng ta sẽ tự bưng đồ ăn về bàn của chúng ta, và cái thứ hai là chúng ta sẽ tự làm nước chấm theo khẩu vị của chúng ta. Thì nói chung là quán cũng có làm một cái công thức chuẩn chén nước chấm đây, cái này chén chuẩn. Còn nếu cả nhà mà không thích như vậy á, chúng ta có thể tự pha chế lại. Đây là cái dạng khô nè, chưa có dắt tắt. Chúng ta có thể thêm tắc rồi ớt quậy tan, nó sẽ ra giống như cái chén này. Rồi ai mà thích mặn hay thích ngọt hay là thích ngọt của bột ngọt đó, thì chúng ta có thể bỏ thêm, pha thêm ớt vô nha, ớt tươi luôn. Đó. Ok, đợi của mình ra ăn thôi. Rồi, tới lượt mình rồi, bây giờ đây là cái tô của mình nè cả nhà. Ủa bây giờ sao cho nó hết vậy? Ghim vô đúng không? Ghim vô luôn. Quay lại. Đúng rồi. Đúng rồi. Rồi cho nó im đi. Đây. Chả tôm và chả cá. Hành. Cái này nhiều hành lắm. Ai không ăn hành nhớ nói nha. Đây là cái thành phần nguyên liệu mà để trong cái gia vị á, là có muối, đường ở trong cái món gọi là món bún quậy này. Mực. Quậy thôi cả nhà. Được quậy luôn hả? Quậy bún chứ không phải là quậy quán. Đây, cái này vô. Vừa đỡ vô làm liền đúng không anh? Rồi, quậy. Mày nó có bị nát không? Đứng nữa lên. Đó. Cái chọn làm tô. Cái chọn làm tô. Thấy tay không luôn. Cầm tay trái cho bạn vừa lòng. Này đập đơn cho xin làm luôn các bạn. Nó quậy liền nó mới chín. Rồi. Ok. Vô. Xong là chúng ta sẽ để lên khay, chúng ta bưng nha cả nhà. Thì cái hình thức này là tự phục vụ này là coi như là từ khởi đầu luôn rồi, chứ không phải là do thời đại giờ giống như cái quán cà phê đâu nha cả nhà. Ok. Đây. Ok cả nhà ơi, như vậy là nãy giờ chúng ta đã được xem trải nghiệm bún quậy Phú Quốc, bún quậy Kiến Xây như thế nào rồi ha cả nhà. Không đi ra Phú Quốc được thì thôi chúng ta ở đây chúng ta có thể đã trải nghiệm được, và cũng rất là cảm ơn là quán hỗ trợ để có một buổi quay cho cả nhà như vậy. Rồi còn bây giờ thì giá cả giờ giấc thì mình điền ở dưới nha cả nhà xem để cả nhà nắm rõ hơn về con giá nha. Rồi Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức món bún quậy. Quậy xong rồi đó, giờ mình quậy ăn thôi. Mình thử nước nha, thật ra nước thì không có thử gì nhiều đâu, bởi vì cái vị nước á nó sẽ nhạt lợt. Để ngon hơn chúng ta phải chan cái này vào. Đây, chan vô thì nó sẽ đậm đà cái nước hơn. Và khi ăn thì chúng ta sẽ ăn bún và chả tôm trước nha cả nhà. Ăn lúc bún nóng. Đây là cái chả tôm nè. Đây là chả tôm. Xệ bún được làm qua nhiều khâu, là trụng bún, xả bún, rồi làm cho sợi bún nó săn, chan nước lạnh vô để sợi bún nó săn rồi mới đi xả sợi bún. Sợi bún tiên cả nhà thấy nhỏ thì chứ mà lúc ăn nó chắc. Rồi. Cái này
biết sao ăn nóng liền không? Để cảm nhận cái độ tươi á, lúc mình nó vừa chín tới á, mình ăn độ tươi, nó ngọt tôm, ngọt thịt luôn. Cái bún này ăn như sợi hủ tiếu vậy nha. Rồi, chấm nha cả nhà. Tắc muối, ớt, đường, ngọt. Cái món này á ngon là nhờ cái chén này nè. Bởi vì cái chén này nó kích thích vị giác lên tột độ và nó dễ gây ghiền bởi cái vị chua chua, mặn mặn, ngọt ngọt. Chan lên cho đậm đà. Đây là miếng chả cá. Đây là chả cá. Giờ sao ta? Đây để mình tách ra. Chấm vô. Con cá chá dai giòn, tươi. Có một cách ăn kiểu vậy nữa. Mình bỏ một ít nước chấm vô vậy nè, cho sợi bún nè. Để ăn cùng sợi bún sẽ thơm ngon hơn. Quảng Đông đúng không? Em nói thiệt, không biết ăn con bún hay hủ tiếu. Phải cho bún ăn y chang hủ tiếu. À, cả nhà có thấy cái câu slogan nhỏ nhỏ không? Chuyến xây gia đình gặp bạn thành viên. Bạn thành viên này cũng về cái phần tự phục vụ này nè. Tức là ngày xưa hai cô chú á, là chú là đi từ biển về, rồi thậm chí là những người dân đi từ biển về, cô là bán ở trên biển. Sau khi họ đi biển về thì tấp vào ăn. Những người thân mà đón người thân từ biển về cũng đó là ăn, và rồi khi trong lúc ăn đó, rồi họ cùng nhau phụ nhau tay là dọn là bưng ra đó, cho nên cái truyền thống mà tự phục vụ là nó đã hình thành từ lúc xưa rồi, chứ không phải là do là mô hình là cà phê như giờ cả nhà nghĩ đâu. Đó là như vậy. Bạn thành viên tức là họ xem tức là những người đến ăn giống như gia đình, và cái hình thức phục vụ này nè nó mang một ý nghĩa là giữa người bán và người ăn nó sẽ không có khoảng cách, nó gần gũi với nhau. Tiếp. Có thêm cái này vô cho ngon. Tích. Không sao. Thơm nồng. Không có gì cả, không có gì cả. Thấp vô. Cay quá, cay. Không có cay. Tiêu nhiều tốt mà. Đây là toàn bộ số mực trong một cái tô như vậy. Bạn có thể thấy bự lắm. Và tất cả nãy giờ chúng ta ăn là chả hay là tôm đều rất là tươi. Đó chính là cái điều mà thuyết phục thực khách quay trở lại đây. Bạn Phu thấy có nhiều người nước ngoài tới ăn lắm luôn á. Rồi chấm cái này. Này chan lên vậy cho nó hấp dẫn nè. Giả như cả nhà nghe được cái cảm giác mà nhai cái miếng mực này nó giòn mà cái tiếng đó cả nhà. Chưa rối luôn, y như mới bắt biển lên. Cái này đổ mồ hôi đã, có tiêu. Rồi, sốt cuối nha cả nhà ơi. Đầy đủ nguyên liệu, chả tôm, chả cá. Nhưng mà nãy giờ Phú chỉ ăn mới là tô truyền thống thôi nha cả nhà. Nếu chúng ta ăn tô 70.000 thì
nó sẽ không có chặt cá, tùy vào mức giá, thậm chí là ăn nhiều hơn cũng được. Để mà bổ dưỡng hơn thì cả nhà ăn thêm bò thì cái nước nó sẽ ngọt hơn và nó nhiều chất dinh dưỡng hơn. Ăn nha, ăn nha. Cái chua tắt muối vừa đã thiệt. Rồi no sai rồi cả nhà ơi. Thì cả nhà không biết là ngày hôm nay thấy trải nghiệm và nghe câu chuyện này như thế nào. Có thể là chắc sẽ nhiều người sẽ nói Phú là nói hơi dài hơi nhiều, nhưng mà thật sự là Phú cũng chia sẻ luôn. Có những bạn cũng có yêu cầu mình là nói giá cả được, địa điểm là được rồi. Nhưng mà Phú cũng muốn giống như là, tại vì mỗi một món ăn nó sẽ có một cái câu chuyện này phía sau, Phú muốn chia sẻ nó để cho cả nhà hiểu rõ hơn về món ăn đó, thì cái clip mình nó cũng sẽ phong phú hơn, chứ mà cứ quay vậy hoài nó cũng không hay. Rồi thì ngày hôm nay cảm ơn bún bò Kiến Xây đã hỗ trợ cho tụi mình có một cái buổi quay này chia sẻ với cả nhà. Thì cả nhà cũng có thấy rồi đó, nếu ai thích cái sự trải nghiệm tự phục vụ rồi tự làm nước chấm như vậy, và một cái cách nói chung là gần gũi giữa người bán và người mua, thì hãy đến thử nha. Hương vị bún này nó sẽ rất là lạ. Ai mà đã từng biết rồi, ai đã từng ăn rồi thì cho mình cảm nhận ở dưới nha. Rồi, cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.